Lâm Canh Tân và những sao nam đẹp đôi với Triệu Lệ Dĩnh trong phim. Vào nghề đã 15 năm, Triệu Lệ Dĩnh có cơ hội hợp tác với nhiều sao nam nổi tiếng trong làng giải trí Hoa ngữ. Nhìn qua danh sách phim mà Triệu Lệ Dĩnh đã từng đóng, bạn sẽ thấy cô ấy từng hợp tác với nhiều nam diễn viên nổi tiếng của showbiz như Phùng Thiệu Phong, Lý Dịch Phong, Vương Nhất Bác, Trần Vĩ Đình. Hãy cùng Carol điểm qua những lần hợp tác này nhé. 1. Triệu Lệ Dĩnh Trần Hiểu. Năm 2013, Triệu Lệ Dĩnh và Trần Hiểu gây bão với hai bộ phim là Lục Trinh Truyền Kỳ và Cung Tỏa Trầm Hương. Không chỉ đẹp đôi trên màn ảnh mà Triệu Lệ Dĩnh và Trần Hiểu cũng có nhiều khoảnh khắc thân mật ngoài đời khiến không ít người cho rằng họ phim giả tình thật. Nhưng cho đến nay thì Carol thấy việc họ từng yêu nhau hay chỉ là hiệu quả từ việc sao tác CP thì chẳng ai rõ. 2. Triệu Lệ Dĩnh Lưu Khải Huy. Năm 2014, bộ phim Bí mật của người vợ do Triệu Lệ Dĩnh và Lưu Khải Huy đóng chính đã lên sóng. Mặc dù Bí mật của người vợ không thành công như mong đợi nhưng Carol lại thấy Triệu Lệ Dĩnh, Lưu Khải Huy hợp tác cũng rất ăn ý, dù giữa họ cách biệt những 13 tuổi cũng không có ảnh hưởng gì cả. 3. Triệu Lệ Dĩnh Trương Hàn. Triệu Lệ Dĩnh và Trương Hàn đã cùng tạo nên cặp đôi lọ lem và tổng tài bá đạo cực ngọt ngào trong Sam Sam đến rồi. Xuyên suốt cả bộ phim, Triệu Lệ Dĩnh cùng Trương Hàn khiến các mọt phim khen ngợi vì màn hợp tác không thể hoàn hảo hơn được nữa và đây cũng là một trong những yếu tố lớn giúp Sam Sam đến rồi thành công vang dội. 4. Triệu Lệ Dĩnh Hoắc Kiến Hoa. Hoa Thiên Cốt là bộ phim đưa Triệu Lệ Dĩnh lên đến đỉnh cao sự nghiệp và trở thành tiểu hoa hot nhất nhì showbiz. Chuyện tình bi thương của nàng Hoa Thiên Cốt và sư phụ Bạch Tử Hỏa, Hoắc Kiến Hoa đóng cũng từng khiến nhiều người phải rơi nước mắt. Triệu Lệ Dĩnh Hoắc Kiến Hoa còn tạo thành một cặp đôi đẹp đến mức khiến khán giả từng cho rằng họ đang hẹn hò. 5. Triệu Lệ Dĩnh Trần Vĩ Đình. Triệu Lệ Dĩnh và Trần Vĩ Đình nên duyên trong hai bộ phim là Thục Sơn Chiến Kỷ và Lão Cửu Môn. Từng có một thời gian, Triệu Lệ Dĩnh Trần Vĩ Đình đẹp đôi đến mức khiến họ nhiều lần vướng tin kết hôn và thậm chí còn được netizen chúc phúc. Thời gian gần đây có tin Lão Cửu Môn 2 chuẩn bị khai máy, Carol cũng rất mong cặp đôi một thời này sẽ tái hợp. 6. Triệu Lệ Dĩnh Lý Dịch Phong. Thanh Vân Chí khi lên phim đã bị thay đổi rất nhiều so với nguyên tác, biên kịch cũng đẩy mạnh tuyến tình cảm của nhân vật Bích Giao, Triệu Lệ Dĩnh đóng, và Trương Tiểu Phàm, Lý Dịch Phong đóng, lên rất nhiều. Không chỉ được thấy những màn chemistry ấn tượng trên màn ảnh, không ít người còn mong Triệu Lệ Dĩnh Lý Dịch Phong phim giả tình thật. 7. Triệu Lệ Dĩnh Lâm Canh Tân. Năm 2017, Triệu Lệ Dĩnh tiếp tục đại náo màn ảnh nhỏ với bom tấn Sở Kiều Truyện và lần này cô hợp tác với Lâm Canh Tân. Carol cảm thấy Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân rất đẹp đôi, họ còn có sự kết hợp cực ngọt trên tạp chí nữa. Sở Kiều Truyện có cái kết dang dở, chính vì vậy Triệu Lệ Dĩnh cùng Lâm Canh Tân cũng được kỳ vọng sẽ tham gia phần 2 nhưng việc này có vẻ hơi khó. 8. Triệu Lệ Dĩnh Phùng Thiệu Phong. Có lẽ lần nên duyên đáng nhớ nhất của Triệu Lệ Dĩnh là với Phùng Thiệu Phong trong Tây Du Ký, Nữ Nhi Quốc và Minh Lan Truyện. Cặp đôi đã phim giả tình thật và kết hôn vào năm 2018. Không lâu sau khi tuyên bố tin mừng thì họ đã đón cậu con trai đầu lòng chào đời. Chỉ đáng tiếc là vào tháng 4 vừa qua, Triệu Lệ Dĩnh Phùng Thiệu Phong đã ly hôn sau gần 3 năm bên nhau. Tuy nhiên, Carol lại thấy ông Phùng và Dĩnh tỷ không đẹp đôi bằng Lâm Canh Tân hay Trương Hàn. 9. Triệu Lệ Dĩnh Vương Nhất Bác. Hữu Phỉ là dự án trở lại của Triệu Lệ Dĩnh sau khi sinh con và cô đã hợp tác với Vương Nhất Bác, đàn em kém mình 10 tuổi. Mặc dù có những cách biệt về tuổi tác nhưng điều này không ảnh hưởng gì nhiều đến việc hợp tác giữa Triệu Lệ Dĩnh Vương Nhất Bác cả. Khi Hữu Phỉ lên sóng, sự kết hợp của cả hai người cũng nhận được khá nhiều lời khen từ phía khán giả. Dẫu vậy, cho dù bạn có mê mẩn couple này thì họ cũng khó lòng tài hợp vì gần đây fan dần chơi, đến mức Lệ Dĩnh và Nhất Bác cũng phải lên tiếng kêu gọi người hâm mộ bớt sồn với nhau.
Như mình có nói lúc nãy, Carol thấy Trương Hàn, Lâm Canh Tân tạo ra couple để đời khó quên với Triệu Lệ Dĩnh, hơn là chồng cũ Phùng Thiệu Phong của cô. Tin không hai, Lệ Dĩnh và dàn mỹ nhân 8X, ăn đứt đàn em về cái tâm với sự nghiệp. 1. Dương Nghịch. Từ trước tới nay, Dương Nghịch vẫn là chiến sĩ thi đua, chứ danh của showbiz Hoa ngữ. Mình cho rằng, chẳng hề quá lời khi nói nữ diễn viên Tam Sinh Tam Thế là người có tâm với sự nghiệp nhất nhì trong dàn mỹ nhân thuộc thế hệ cuối 8X đó nha. Nhìn lại mà xem, từ khi mới bước chân vào làng giải trí tới nay, Dương Nghịch luôn miệt mài với những dự án nối liền nhau, đầu tắt mặt tối với lịch trình kín mít. Kể cả việc mang thai, sinh con cũng chẳng thể cản được bước chân của nữ diễn viên này. Chắc hẳn các bạn cũng biết Dương Nghịch và Lưu Khải Uy từng có cuộc hôn nhân khiến giới truyền thông tốn nhiều giấy mực đúng không nào? Theo thông tin mình tìm hiểu được thì tháng 1 năm 2014, cặp đôi này về chung một nhà và chỉ 5 tháng sau, Dương Nghịch sinh ái nữ đầu lòng. Thực tế thì khi quay bộ phim Tiểu Thời Đại Năm, Dương Nghịch đã mang thai rồi. Thế nhưng, người đẹp vẫn miệt mài ở phim trường, thậm chí còn sẵn sàng tự thực hiện những cảnh như chạy bộ, cảnh dầm mưa nữa chứ. Tính ra thì đến khi Tiểu Thời Đại Năm đóng máy, Dương Nghịch đã ở tháng thứ 7 của thai kỳ. Sau khi sinh con chưa đầy 2 tháng, mỹ nhân Tam Sinh Tam Thế nhanh chóng quay lại với guồng quay công việc khiến mình cũng như đông đảo khán giả phải bất ngờ. Ôi, đây là nữ siêu nhân, chứ chẳng phải đùa đâu. Vừa mới comeback, Dương Nghịch nhanh chóng chung tay vào việc thành lập công ty giải trí Gia Hành và cùng các gà cưng trong công ty làm việc suốt 3 năm không ngày nghỉ ngơi để hoàn thành bản hợp đồng kinh tế có giá trị lên tới hàng nghìn tỷ đồng. May mắn thay, nhờ thành công của bộ phim Tam Sinh Tam Thế Thập Lý Đào Hoa, Dương Nghịch đã thắng lớn và thu về lợi ích cực khủng cho phía Gia Hành. Nhờ sự nỗ lực không ngừng, suốt bao năm qua, Dương Nghịch chưa bao giờ rời khỏi vị trí đỉnh lưu showbiz. Thậm chí, người hâm mộ của cô còn hy vọng người đẹp hãy bớt tham công tiếc việc, dành nhiều thời gian hơn cho bản thân là đủ biết rồi đó. 2. Triệu Lệ Dĩnh. Tương tự như Dương Nghịch, Triệu Lệ Dĩnh cũng khiến fan sự nghiệp hết mực yên tâm. Khi còn chưa trở thành nữ hoàng rating như hiện nay, nữ diễn viên đã chia sẻ, tôi rất giống với Lục Trinh, nhân vật trong Lục Trinh truyền kỳ, có cái tâm với sự nghiệp. Thật vậy, kể cả khi hẹn hò với Phùng Thiệu Phong, Triệu Lệ Dĩnh cũng chưa từng bỏ bê công việc. Đến tháng 10 năm 2018, khi tuyên bố kết hôn, Triệu Lệ Dĩnh có quãng thời gian dài nghỉ ngơi vì mang thai, sinh con. Thế nhưng trước đó, người đẹp đã hoàn thành một loạt dự án như Thời Gian Tươi Đẹp của Em và Anh và Minh Lan Chuyện. Điều này khiến Triệu Lệ Dĩnh chẳng hề bị vắng bóng trên màn ảnh dù đang tạm ngừng mọi công việc. Mình cho rằng nữ diễn viên Sở Kiều Chuyện chẳng những chăm chỉ mà còn tính toán rất kỹ lưỡng cho sự nghiệp đó nhé. Trong thời gian mang thai, Triệu Lệ Dĩnh cũng chẳng nhàn rỗi mà tập trung tìm kiếm kịch bản phù hợp và ekip mới sau khi chia tay với người quản lý Hoàng Bân. Ngay trước khi sinh con mấy ngày, cô còn tuyên bố hợp tác với công ty Hoa Tụng, bắt tay cùng đại hoa đán Lý Băng Băng nữa kìa. Sau khi lên chức mẹ, Triệu Lệ Dĩnh nhanh chóng quay lại với guồng quay công việc, tham gia hàng loạt dự án như Hiếu Phỉ, Ai Là Hung Thủ, Hạnh Phúc Tới Vạn Gia, cũng như nhiều show truyền hình ăn khách khác. Hay như sau khi tuyên bố ly hôn, nữ diễn viên cũng chẳng hề bớt thời gian nghỉ ngơi tẹo nào. Có lẽ chính sự nỗ lực và hết lòng vì công việc là bí kíp khiến Triệu Lệ Dĩnh nổi đình nổi đám như ngày nay nhỉ. 3. Angela Baby. Nói tới Angela Baby, không ít người cho rằng cô bật lên trong sự nghiệp là nhờ dựa hơi ông xã Huỳnh Hiểu Minh. Không thể phủ nhận rằng việc yêu và kết hôn với Huỳnh Hiểu Minh đã tạo đòn bẩy cho nữ diễn viên cô Phương Bất Tự Thưởng, nhưng cũng đừng bỏ qua sự nỗ lực của người đẹp nhé. Trước khi thành vợ người ta, Angela Baby từng chia sẻ, tôi không phải là người thích dựa dẫm vào người khác. Cho dù tương lai tôi kết hôn, có gia đình riêng, tôi cũng không hy vọng dựa dẫm vào ông xã mình.
Mình cũng thấy được Angelababy thực sự nỗ lực để thoát khỏi cái bóng của chồng, tự tạo dựng sự nghiệp của riêng cô. Ví dụ như việc nữ diễn viên kiên trì đóng phim khi đã mang thai hay nhanh chóng quay lại, showbiz hậu sinh con là đủ biết rồi nè.